Chào các bạn, mình là Gina từ kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn lên một chuyến bay định mệnh, nơi tình yêu và cái chết chỉ cách nhau một đường tơ. Một cô gái, một chàng trai và những bí mật bị chôn vùi trong hiểu lầm. Liệu số phận có cho họ cơ hội làm lại? Hãy cùng mình khám phá câu chuyện ngôn tình đầy cảm xúc của tác giả Khuyết Danh, Chuyến bay định mệnh. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ nhé. Chương 1, lời thú nhận trên không trung. Tiếng động cơ gầm rú hòa lẫn với những rung lắc dữ dội của chiếc máy bay khiến không gian trong cabin trở nên hỗn loạn. Tiếng hét thất thanh của hành khách vang lên khắp nơi, như một bản hòa tấu của sự hoảng loạn và tuyệt vọng. Mọi người vội vàng lôi điện thoại ra, ngón tay run rẩy gõ những dòng tin nhắn cuối cùng gửi đến người thân yêu. Tôi cũng không ngoại lệ. Trong khoảnh khắc sinh tử ấy, đôi tay tôi lạnh toát, nhưng vẫn cố mở khung chat quen thuộc, nơi chỉ dành cho cái tên mà tôi vừa yêu vừa hận, Hàn Dịch. Những dòng chữ hiện lên vội vàng, mang theo sự bướng bỉnh lẫn chút cay đắng mà tôi chẳng thể giấu đi. Anh bị úng não hay sao mà không thấy tôi thích anh đến mức nào hả? Hôm trước tôi giả say để bày trò, vậy mà anh chẳng thèm để tâm, đúng là đồ ngốc. Đáng đời anh. Giờ tôi đi đây, ở lại mà ôm hận nhé, Hàn Dịch. Tôi ngừng lại một giây, ngón tay lơ lửng trên màn hình, rồi gõ tiếp, giọng điệu đầy hả hê. Chị đây sắp sống lại một cuộc đời mới, tươi đẹp hơn, không có anh. Cảm giác rơi tự do bất ngờ ập đến. Cơ thể tôi trao đảo trong không gian vô định, ý thức dần trở nên mơ hồ. Không khí lãng đi, lồng ngực nghẹn lại như bị ai bóp chặt. Một cú va chạm mạnh xé toạc sự tĩnh lặng, chiếc điện thoại tuột khỏi tay tôi, rơi vào bóng tối mịt mùng. Theo bản năng, tôi vươn tay chụp lại, nhưng đầu ngón tay lại chạm vào một thứ mềm mại, ấm áp lạ thường. Trên máy bay, làm gì có thứ gì ấm áp đến vậy? Một mùi hương dễ chịu thoảng qua, xoa dịu sự hoảng loạn trong tôi. Rồi giữa không gian chết chóc ấy, một giọng nói trầm ấm bất ngờ vang lên, "Này, cô em định nắm tay tôi đến bao giờ? Còn người sống sót sao?" Nhưng rõ ràng mọi âm thanh đã tắt lịm, mọi người đều chìm trong hôn mê. Tôi chưa kịp định thần, giọng nói ấy lại cất lên, lần này gần hơn, rõ hơn, điếc thật à? Hay là không nỡ buông tay? Tôi sững sờ. Giọng nói này, sao lại quen thuộc đến vậy? Là Hàn Dịch, chính là anh. Người mà tôi vừa gửi những dòng tin nhắn đầy oán trách, giờ lại xuất hiện ngay bên cạnh tôi, trong giây phút sinh tử này. Khí thế hùng hổ ban nãy tan biến, tôi không thể lừa dối bản thân thêm nữa. Sự mạnh mẽ kia chỉ là vỏ bọc. Thật ra, tôi không cam tâm. Không cam tâm để mọi thứ kết thúc như thế này. Nhưng giọng nói của anh, sao lại mang nét ngây ngô của tuổi trẻ, như vọng về từ một thời xa xôi. Ý thức tôi chập chờn, cố tìm lời giải đáp. Một lực kéo nhẹ nhàng từ cánh tay khiến tôi bừng tỉnh. Tôi mở tròn mắt. Trước mặt tôi là một đôi mày thanh tú nhướng lên đầy khiêu khích, một nụ cười ngông nghênh, bất cần và một gương mặt đẹp trai đến mức khiến người ta không dám nhìn thẳng. Hàn Dịch, mọi giác quan tưởng chừng đã tê liệt bỗng sống dậy. Tiếng ve kêu rộn ràng của mùa hè tràn ngập không gian. Ánh nắng chiếu qua sàn gỗ, tỏa mùi hương ấm áp. Một giọt mồ hôi lăn dài từ trán xuống cằm, thấm ướt vạt áo mỏng. Và tôi đang nắm chặt tay Hàn Dịch. Đây là thật hay ảo giác? Lâm Dĩ Gia, em định tỏ tình với tôi đấy à? Giọng anh vang lên, kéo tôi về thực tại. Đôi mắt sâu thẳm của anh ánh lên ý cười trêu chọc, nhưng sâu trong đó là một vùng biển lặng khó dò. Tôi ngẩn người, rồi khẽ cong môi, mỉm cười nhẹ nhàng. Không phải định, mà là tôi đang tỏ tình với anh. Hàn Dịch, tôi yêu anh. Không phải ảo giác, tất cả là thật. Tôi buông tay anh ra, lật bàn tay mình lên xem. Làn da trắng mịn, mạch máu hồng hào đập mạnh mẽ. Tôi nắm chặt tay, rồi thả ra, lặp lại như để xác nhận rằng mình thực sự đang sống. Đồ ngốc này, đã bảo đừng vùi đầu vào sách vở suốt ngày, giờ thì thành mọt sách chính hiệu rồi. Hàn Dịch lười biếng tựa vào khung cửa sổ, ánh mắt hướng ra khu vườn nhỏ trước nhà. Tôi ngẩng lên, bắt gặp màu xanh quen thuộc của chiếc áo đồng phục trên người anh. Đây là mùa hè năm 2016. Tôi 17 tuổi, lớp 11. Hàn Dịch 18, lớp 12. Chúng tôi là nước với lửa. Tôi ghét sự ngông nghênh của anh chán cái tính khô khan của tôi. Nhưng chớ trêu thay, em trai anh, Hàn Phong, lại là bạn thân của tôi. Tôi thường đến nhà họ Phì sau giờ học, như chiều nay chẳng hạn. Đào hoa thật đấy. Hàn Dịch cười khẩy, ánh mắt hướng về Hàn Phong đang đứng giữa vườn, đối diện một cô gái xinh đẹp đang ngượng ngùng tỏ tình. Con gái giờ bạo dạn thật, dám đến tận nhà tỏ tình. Anh nghiêng đầu, ánh mắt tinh nghịch nhìn tôi. Em thấy đúng không, mọt sách? Nếu là Lâm Dĩ Gia 17 tuổi, tôi sẽ gật đầu đồng tình. Nhưng giờ đây, trong cơ thể này là linh hồn của tôi ở tuổi 25. 8 năm, từ căm ghét đến yêu anh sâu đậm, tôi không muốn nói dối lòng nữa. Tôi lắc đầu. Em không hiểu. Hàn Dịch khựng lại, nụ cười tắt dần, sắc mặt trầm xuống. Hừ, đúng là mọt sách, lúc nào cũng chán ngắt. Anh quay lưng bước đi, mang theo vẻ bực bội. Tôi đứng lặng, nhìn bóng anh khuất dần, lòng dâng lên cảm giác mơ hồ. Đây là xuyên không hay giấc mơ? Dù là gì, điều đó cũng có nghĩa là Lâm Dĩ Gia 25 tuổi đã chết. Khi Hàn Dịch biết tin, anh sẽ thế nào? Liệu anh có hối hận không? Dù sao, tôi lên chuyến bay định mệnh ấy cũng chỉ để kịp dự lễ đính hôn của anh. Chương 2, khoảng cách dưới ánh nắng. 18 tuổi, Hàn Dịch vẫn là chàng trai ngông cuồng của tuổi trẻ, chưa vướng bận chuyện lễ đường hay những ràng buộc của người lớn. Lúc này, điều khiến anh bận tâm nhất chỉ là cú đánh cầu lông vụng về của tôi.
đã tập cả nửa năm trời mà cái quả bóng này cũng không đỡ nổi. Tôi cố tình đánh sát vợt thế rồi, hai con mắt của em để chừng à? Giọng anh gầm lên, chói tai như muốn xuyên thủng màng nhĩ. Cảm giác cận kề cái chết trên chuyến bay định mệnh vẫn ám ảnh tôi. Đầu óc tôi quay cuồng, trống rỗng, như thể cơ thể vẫn đang rơi tự do giữa không trung. Tôi mệt mỏi buông vợt xuống sân, chẳng còn sức để đôi co với anh. Không chơi nữa. Hàn Phong vội chạy tới, đứng giữa chúng tôi như một người hòa giải. Đừng để bụng lời anh ấy, miệng anh tớ thối từ trong trứng rồi, có phải chỉ nhắm vào cậu đâu. Tôi biết chứ. Hàn Dịch chưa bao giờ dịu dàng với ai, lời nói của anh như dao găm, sẵn sàng đâm chọc bất cứ lúc nào. Nhưng với tôi, anh luôn đặc biệt hơn một chút, quá đáng hơn một chút. Tôi ngồi phịch xuống băng ghế, vẫn chưa hoàn hồn sau cơn sốc tinh thần. Bất ngờ, một chai nước lạnh bị ném mạnh vào chân tôi, lăn lông lốc trên mặt đất. Tôi giật mình, chưa kịp phản ứng thì Hàn Dịch nhăn mặt cúi xuống nhặt lên, đưa lại trước mặt tôi. Uống đi. Mặt trắng bệch như tàu lá thế kia, tôi còn tưởng em ngất xỉu đến nơi rồi. Thấy tôi ngây người, không cầm lấy, anh bực bội giật lại chai nước, tự tay vặn nắp rồi nhét vào tay tôi. Lạy hồn, có cần tôi đút tận miệng không? Anh đã hạ mình đến thế, tôi đành ngoan ngoãn ngửa cổ uống một ngụm lớn. Vị bưởi hồng ngọt ngào lan tỏa, xoa dịu cơn khô khát và cả mớ cảm xúc hỗn loạn trong lòng. Hàn Dịch dịu giọng đôi chút, ngồi xuống cạnh tôi, lười biếng ngả người ra ghế, ánh mắt hờ hững dõi theo hai người đang chơi cầu trên sân. Lại thức đêm làm đề thi vô bổ chứ gì. Nhà tôi và nhà anh em họ Phỉ chỉ cách nhau một bức tường rào, phòng ngủ của chúng tôi gần đến mức chỉ cần anh đứng bên cửa sổ thay đồ, tôi vô tình ngước lên là thấy ngay. Tôi không đáp, chỉ lặng lẽ nhìn anh. Anh tiếp tục, giọng điệu khó chịu quen thuộc. Bớt làm mấy thứ vớ vẩn đó đi thì chết à? Cái danh thủ khoa của em chỉ dựa vào mấy tờ giấy đó mà sống sót chắc. Bình thường, tôi sẽ bật lại ngay, kiểu như anh khinh thường thành tích của tôi lắm đúng không? Nhưng hôm nay, lời phản bác sắc sảo nghẹn lại trong cổ họng. Thay vào đó, tôi khẽ hỏi, giọng ngập ngừng. Anh đang quan tâm tôi sao? Đôi mắt Hàn Dịch dao động, con ngươi co rút. Anh bật dậy như lò xo, dáng vẻ như bị dẫm phải đuôi. Nói vớ vẩn gì đấy? Anh gắt gỏng, rồi vội quay lại sân cầu, bỏ mặc tôi ngơ ngác trên ghế. Nhưng bóng lưng anh rời đi lại lộ ra chút bối rối. Hàn Phong giao cầu, vậy mà anh không đỡ nổi, để bóng rơi tự do xuống đất. Tôi chậm rãi vặn nắp chai nước, trái tim khẽ rung lên, quay về quá khứ. Phải chăng đây là cơ hội để tôi nhận ra những điều từng bỏ lỡ? Trước đây, tôi chỉ nghĩ anh chế giễu tôi, chưa từng nhìn sâu hơn vào những lời cay nghiệt ấy. Liệu có phải Hàn Dịch chỉ đang ti săn đơ, miệng độc địa, nhưng lòng lại vụng về quan tâm? Tôi ôm lồng ngực đang đập thình thịch, hít sâu để kìm nén cảm xúc. Hàn Dịch đột nhiên chạy lại, giọng căng thẳng, "Này, em, khó chịu ở đâu à?" "Không có." Tôi lắc đầu, xua tan suy nghĩ miên man. Ánh mặt trời mùa hè vẫn chói chang, bao trùm không gian mờ ảo trong tâm trí tôi. Nếu cuộc đời thực sự có thể làm lại, mối quan hệ giữa tôi và anh sẽ đi về đâu? Tôi chìm vào giấc ngủ chập chờn, mang theo hy vọng về một cuộc đời thứ hai. Nhưng khi mở mắt, thứ đập vào tầm nhìn là trần nhà ký túc xá đại học quen thuộc. Tôi ngỡ mình nhìn nhầm, nhắm mắt rồi mở lại. Vẫn là trần nhà xám xịt, ánh đèn neon nhợt nhạt. Tôi nằm bất động, để sự thất vọng gặm nhấm trái tim. Một suy nghĩ lạnh lẽo trồi lên, không phải trọng sinh, cũng chẳng phải xuyên không. Tất cả chỉ là giấc mơ trước khi cái chết ập đến. Số phận chẳng ưu ái tôi, phép màu cũng không tồn tại. Tôi vẫn đang lao về vực thẳm đã định sẵn. Hàn Phong gõ lên thành giường, phá tan sự tĩnh lặng. Tan học xong qua nhà tớ luôn nhé. Tôi bật màn hình điện thoại, lịch nhắc nhở hiện lên, sinh nhật Hàn Phong. Ngày này tôi không bao giờ quên. Bữa tiệc sinh nhật năm đó đang vui vẻ thì khu biệt thự mất điện. Trong bóng tối, tôi mò mẫm về nhà, Hàn Dịch lặng lẽ đi bên cạnh, đưa tôi đến tận cửa. Em cũng nghe thấy rồi chứ? Giọng anh trầm thấp vang lên. Hai người họ lén hôn nhau. Tôi cúi xuống thay dép, giữ giọng bình thản, chuyện bình thường thôi, họ là người yêu mà. Hàn Phong có bạn gái từ năm nhất đại học, một hoa khôi nổi tiếng. Tôi đã quen với những khoảnh khắc tình tứ của họ. Hàn Dịch tựa lưng vào khung cửa, khuôn mặt chìm trong bóng tối. Lâm Dĩ Gia, anh gọi, giọng trầm hẳn, tôi nhớ, em vẫn chưa có nụ hôn đầu đúng không? Tôi sững người, từng câu chữ của anh khớp với ký ức xa xăm. Tiếp theo sẽ là gì? Tôi của năm 18 tuổi sẽ xấu hổ phản bác, rồi anh sẽ trêu chọc, đẩy tôi vào tường và hôn tôi một cách vụng về nhưng nạo. Đêm đó, nụ hôn kéo dài đến khi đèn sáng lại, anh mới buông tôi ra, thản nhiên nói, tôi quá, cảm xúc bị phóng đại thôi, đừng để bụng. Trái tim thiếu nữ của tôi khi ấy loạn nhịp, nhưng lời nói vô tình của anh khiến mọi rung động tan biến. Giờ đây, khi anh cười phá tan bầu không khí ngượng ngùng, sao? Ngại không dám thừa nhận à? Tôi lắc đầu. Không phải, nhưng nụ hôn đầu sẽ không còn nữa. Hàn Dịch sững sờ. Với ai? Em có người yêu rồi. Hỏi xong, anh tự phủ định, không thể nào. Hàn Phong nói em vẫn độc thân. Chẳng lẽ là nụ hôn hồi mẫu giáo với thằng nhóc tóc xoăn? Lâm Dĩ Gia, chuyện đó không tính. Hôn thật sự phải là với người mình. Anh ngừng lại, nhịp thở dồn dập trong bóng tối.
Tôi tò mò, với ai cơ? Anh lắp bắp, vậy thì, em có, cần tôi. Cần anh cái gì? Tôi nhớn mày, trêu chọc. Hàn Dịch hít sâu, lấy hết dũng khí, nghe hai người họ tình tứ thế, em không muốn, hôn thử sao? Tôi nhìn bóng dáng cao lớn của anh trong màn đêm, chậm rãi đáp, không muốn. Nhưng sâu trong tim, tôi khao khát đến điên cuồng. Tôi muốn nụ hôn đầu với Hàn Dịch, ngay trong đêm hè tĩnh lặng này. Chương 3, nụ hôn trong đêm tối. Tôi biết rõ, dù lựa chọn thế nào, kết cục cũng chẳng thể thay đổi. Nhưng điều đó có nghĩa lý gì? Tôi chỉ muốn xác nhận một điều, suốt những năm tháng dài đằng đẵng ấy, không phải chỉ mình tôi đơn phương chìm trong rung động. Hàn Dịch, anh không còn đường trốn tránh nữa. Không gian xung quanh như đông cứng trong im lặng. Thời gian ngừng trôi, chỉ còn tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực. Cuối cùng, tôi phá vỡ sự tĩnh lặng, được thôi. Giọng tôi khẽ run, nhưng vẫn cố giữ vẻ bình thản. Thật ra, tôi cũng muốn thử. Nhưng anh nói rồi đấy, chuyện này phải với người mình thích mới tính. Hàn Dịch, vậy tôi có phải người anh thích không? Anh bất ngờ áp sát, khoảng cách giữa chúng tôi thu hẹp đến mức tôi cảm nhận được hơi thở nóng rực của anh phả lên da thịt. Không khí đặc quánh, căng thẳng và mập mờ. Em có thể tưởng tượng tôi là người em thích, anh nói, ánh mắt dò xét, giọng trầm mang chút ghen tuông kín đáo. Ví dụ như, thằng nhóc khóa dưới trong câu lạc bộ của em. Nghe nói em hẹn nó đi ăn mấy lần rồi mà vẫn chưa cưa được. Em khóa dưới. Tôi ngỡ ngàng. Ký ức về những mối quan hệ thoáng qua thời đại học đã phai nhạt. Lục lại trí nhớ, chỉ có một cậu bạn cùng câu lạc bộ từng đi thi đấu với tôi, chẳng có gì hơn. Tôi bật cười, đoán trúng tim đen rồi à? Hàn Dịch đột nhiên siết chặt cằm tôi, lực tay mạnh mẽ khiến tôi khẽ nhăn mặt. Không phải. Tôi vội phủ nhận, nhưng lời nói nghẹn lại trong cổ họng. Một tiếng cạch vang lên, ánh đèn bất ngờ sáng rực, xé tan màn đêm. Tôi nheo mắt, cố thích nghi với ánh sáng đột ngột. Đèn sáng rồi. Tôi lẩm bẩm, giọng lạc điệu. Hàn Dịch không đáp, chỉ im lặng nhìn tôi. Đôi mắt anh xoáy sâu, mang theo cảm xúc khó đoán. Rồi bất ngờ, anh vươn tay che mắt tôi. Không sáng đâu, giọng anh dịu dàng hiếm thấy. Ngay sau đó, một cảm giác ấm áp chạm xuống môi tôi. Mềm mại như lông vũ, anh cẩn thận mút mát, rồi dần trở nên cuồng nhiệt, chiếm đoạt. Nụ hôn nồng cháy cuốn tôi vào một thế giới khác, nơi chỉ có hơi thở gấp gáp và nhịp tim loạn nhịp. Trong khoảnh khắc đắm chìm ấy, hàng ngàn câu hỏi trào lên. Phải chăng tôi đã quá mù quáng, tự tay đánh mất những điều quý giá? Hàn Dịch, anh thích tôi từ bao giờ? Sao cả hai chúng ta đều không đủ dũng cảm để vượt qua hiểu lầm và im lặng? Nhưng tất cả đã muộn. Thời gian không quay lại, quá khứ không thể viết lại. Tôi không nỡ đẩy anh ra, để mặc khoảnh khắc ngọt ngào này kéo dài. Khi nụ hôn kết thúc, tôi sẽ hỏi cho ra lẽ, xác nhận tình cảm thật sự của anh. Dù không thể ở bên nhau, tôi cũng không muốn mang theo tiếc nuối. Nhưng khi hé mắt, tôi không còn ở hành lang tối tăm trước cửa nhà. Khung cảnh đổi thay hoàn toàn. Tôi đang được đồng nghiệp dìu vào một phòng khách sạn sang trọng. Giọng nói trầm ấm quen thuộc vang lên phía sau, uống kiểu gì mà say thế này? Bên sếp lớn ép rượu liên tục, ai dám từ chối chứ? Một đồng nghiệp đáp. Khi thấy Hàn Dịch đến, cô ấy thở phào rời đi. Hàn Dịch vòng tay qua eo tôi, đỡ lấy cơ thể mềm nhũn. Anh nhanh chóng mở cửa phòng, mùi hương nam tính thanh mát của anh xộc vào khứu giác, khiến tôi bình yên lạ thường. Còn đi nổi không? Giọng anh trầm thấp, xen chút trách móc nhưng đầy quan tâm. Tôi lý nhí đáp, giọng mơ hồ. Đúng là đồ tệ hại, không biết lượng sức mình. Anh thở dài, khom người bế bổng tôi lên. Vòng tay anh rắn chắc, lồng ngực vững chãi như điểm tựa an toàn. Khi đặt tôi xuống giường, anh khẽ nói, giọng nghi ngờ, em hình như chẳng say chút nào. Tôi không say. Tôi ngước nhìn anh, ánh mắt tỉnh táo lạ thường. Đúng rồi, em làm gì biết say là gì? Anh bực bội đáp, định cởi giày cho tôi nhưng khựng lại. Anh nhận ra tôi hoàn toàn tỉnh, ánh mắt trong veo, thậm chí còn cong lên thành một nụ cười nhạt. Hàn Dịch đâu biết, tôi đã dùng rượu để xua đuổi hình bóng anh khỏi giấc mơ bao đêm. Tiểu lượng của tôi không tệ như anh tưởng. Chuyện say xỉn vừa rồi chỉ là một màn kịch vụng về. Trước đây, tôi diễn để được anh quan tâm, nhưng lần này, tôi muốn đối diện anh bằng con người thật. Vậy em cố tình bám lấy lão già kia là ý gì? Anh nhớn mày, giọng gắt gỏng nhưng ánh mắt tò mò. Tôi thản nhiên đáp, thì là diễn sâu để lấy lòng đối tác thôi. Cuối năm được thăng chức tăng lương thì còn gì bằng. Hàn Dịch bật cười, đầu lưỡi tặc một cái, danh ma hơn xưa nhiều đấy, diễn xuất cũng khá lắm. Anh kéo ghế sofa lại gần, ngồi đối diện tôi. Tôi còn bị lừa, đã đặt canh giải rượu cho em đây này. Canh giải rượu? Tôi khẽ giật mình. Trong ký ức không có chi tiết này. Tôi chỉ nhớ mình căng thẳng đến phát điên, chỉ nghĩ cách dụ anh vượt qua giới hạn, nhưng kế hoạch thất bại. Anh không cởi, mà còn chỉnh lại dây áo trễ vai cho tôi, lạnh lùng nói, uống nhiều rồi, ngủ đi, rồi rời khỏi phòng. Sau này, Hàn Phong kể rằng anh đã ngồi ngoài cửa cả đêm để chắc chắn tôi an toàn. Nhưng lúc đó, tôi chỉ thấy thất vọng ê chề. Bị từ chối thẳng thừng sau khi chủ động tấn công, cú sốc ấy không dễ quên. Tôi ngước nhìn anh, phá tan bầu không khí ngượng ngùng, vậy ra, anh thấy tôi từ nhà hàng dưới tầng.
Anh không phủ nhận, ánh mắt chăm chú theo dõi tôi. Tôi quen lão tổng giám đốc kia, danh tiếng hắn không tốt, háo sắc có tiếng, cả nam lẫn nữ đều không tha. Em cẩn thận chút. Cảm ơn anh đã nhắc, tôi mỉm cười, lòng dâng lên cảm xúc khó tả. Hàn Dịch, anh đã trưởng thành hơn rất nhiều. Trước đây, tôi không nhận ra sự thay đổi của anh vì gặp nhau quá thường xuyên. Nhưng giờ, sống lại những ngày tháng cũ, tôi thấy anh trầm ổn, chín chắn hơn, không còn ngông cuồng như xưa. Sự bất cần ngày nào giờ được gói gọn trong bộ vest lịch lãm. Nhưng một ý nghĩ khiến tôi hụt hẫng, ngày mai, trong lễ đính hôn, anh cũng sẽ mặc bộ vest này, thắt cà vạt trang trọng, phải không? Không, đối với tôi, ngày mai sẽ không bao giờ đến. Lại ngẩn ra nghĩ gì đấy, anh vươn tay khua trước mặt tôi, khóe môi cong lên nụ cười nhạt. Tôi chăm chú nhìn nụ cười ấy, buột miệng, cà vạt của anh, thắt đẹp thật. Hàn Dịch sững người, cúi nhìn cà vạt, rồi ngước lên, giọng bối rối, thật sao? Chẳng phải ai thắt cũng thế à? Ánh mắt anh lướt xuống cổ áo tôi, rồi bật cười, hay là em muốn tôi dạy em thắt? Con gái giờ cũng nên biết thắt cà vạt, anh nói, tháo cà vạt ra, quàng lên cổ tôi. Đầu tiên là thế này, giữ chặt đây, vòng qua. Anh thực sự dạy tôi, nhưng tâm trí tôi rối loạn, không tiếp thu được gì. Tôi chỉ cảm nhận hơi ấm từ lớp vải và mùi hương nam tính bao quanh. Hàn Dịch, tôi khẽ gọi, giọng run run, trên cà vạt của anh, có nhiệt độ của anh. Chương 4, hiểu lầm dưới ánh đèn. Tiếng chuông gọi phục vụ vang lên, phá tan bầu không khí ngượng ngùng. Nhân viên khách sạn đẩy cửa bước vào, mang theo bát canh giải rượu nóng hổi mà Hàn Dịch đã chuẩn bị. Anh vội nhận lấy, cẩn thận thổi nguội, rồi lơ đãng cầm điện thoại, giả vờ lướt web. Ánh mắt anh đảo quanh, cố tránh né tôi, cuối cùng dừng lại ở khung cảnh tòa nhà đối diện, như đang đếm tầng để giấu đi sự bối rối. Khi bát canh nguội bớt, anh gượng gạo đưa cho tôi, dù không say, em cũng uống một chút đi, tốt cho cơ thể. Tôi nhấp một ngụm, nhưng vừa chạm lưỡi đã nhíu mày, dở tệ. Hàn Dịch ngẩn ra, múc một ít nếm thử, rồi nhăn mặt, vẫn ổn mà. Canh giải rượu ở đâu chẳng thế này. Anh vô tình bắt gặp ánh mắt tôi nhìn chiếc thìa trên tay anh, lập tức lúng túng, xin lỗi, tôi không để ý, để tôi rửa lại. Tôi vội nắm cổ tay anh, ngăn lại, rửa gì chứ? Thìa, bẩn rồi, anh lắp bắp, cố tránh ánh mắt tôi. Tôi bật cười, bẩn á, anh quên rồi sao? Chúng ta đã hôn nhau rồi mà, đêm mất điện ấy. Câu nói vừa dứt, Hàn Dịch cứng đờ, sắc mặt tái mét. Em vẫn để bụng chuyện đó sao? Xin lỗi, thật sự. Lúc đó tôi chỉ bốc đồng thôi, giọng anh run rẩy, như sợ tôi đào lại vết thương cũ. Nếu chưa từng trải qua tất cả, có lẽ tôi đã tin lời anh. Nhưng tôi biết, đó chỉ là lớp vỏ bọc vụng về che giấu cảm xúc thật. Tôi siết chặt tay anh, nhìn thẳng vào mắt anh, nói dối. Chỉ bốc đồng mà hôn lâu và say đắm thế sao? Yết hầu anh trượt lên xuống, nhưng anh vẫn im lặng. Tôi không cho anh cơ hội trốn tránh, chắn mọi hướng để anh phải đối diện tôi. Cuối cùng, anh nhắm mắt, giọng khàn khàn, vì sau đêm đó, em tránh tôi suốt 3 ngày. Rõ ràng em ở nhà, nhưng nói dối không có đó. Tôi đứng trước cửa nhà em cả buổi chiều, rồi nghe em nói với Hàn Phong rằng em sợ đối diện tôi. Tôi không muốn chúng ta thành người xa lạ. Tôi sững sờ, như bị ai giáng một đòn mạnh. Không phải vậy, tôi nghẹn ngào. Sao anh không hỏi tôi xem thật sự tôi nghĩ gì? Đừng nói nữa, dĩ ra, anh van nài, giọng run run. Cứ như thế này thôi, được không? Mối quan hệ hiện tại, đủ rồi. Một hiểu lầm nhỏ, bị sự im lặng và hèn nhát của cả hai phóng đại thành vực thẳm ngăn cách chúng tôi. Nó nuốt chửng quãng thanh xuân lẽ ra chúng tôi có thể bên nhau, xây dựng một tương lai hạnh phúc. Giờ nhìn lại, rào cản ấy thật nực cười và đáng thương. Tôi bật cười, tiếng cười nghẹn ngào. Hàn Dịch, sự thật là đêm đó tôi quá kích động, đứng ngoài ban công hóng gió khuya, bị cảm lạnh, sốt gần 40 độ. Người tôi bết bát, mặt nhợt nhạt, làm sao dám gặp anh. Tôi không biết đối diện anh thế nào, nên trốn tránh. Còn chuyện sợ hãi, có lẽ do bà giúp việc ép tôi uống thuốc bắc, tôi ngửi mùi là muốn ói, nên nói bậy thôi. Khi tôi lấy hết dũng khí để đối diện anh, thì anh lại nhẹ nhàng buông câu, chỉ là bốc đồng. Những người không thành thật với trái tim mình, cuối cùng đều bị số phận trừng phạt. Chúng tôi tự tay đánh mất nhau vì những hiểu lầm nhỏ nhặt và sự thiếu can đảm. Hàn Dịch buông tay, biểu cảm mơ hồ, không vui khi biết tình cảm được đáp lại, cũng chẳng hối hận khi hiểu lầm được hóa giải. Anh chỉ trông mông lung, lạc lõng. Tôi hiểu cảm giác ấy. Dù sống lại một lần, tôi vẫn thấy hoang mang. Chỉ vì một lý do nhỏ nhặt mà chúng tôi bỏ lỡ nhau cả đời sao? Anh ngước lên, giọng khàn đặc, dĩ ra, em thật sự không say sao? Tôi vuốt nhẹ gương mặt anh, ánh mắt dịu dàng. Hàn Dịch, tôi thích anh. Thích từ rất lâu rồi. Tôi mỉm cười, nụ cười tươi tắn nhất từ trước đến nay. Đồng tử anh co rút, như bị mũi tên bắn trúng tim. Tôi muốn bù đắp những nụ hôn đã bỏ lỡ, nhưng một đêm ngắn ngủi không đủ. Thời gian còn lại của chúng tôi quá ít ỏi. Anh khẽ chạm vào trán tôi, dĩ ra, ngoan nào, nghỉ đi. Tôi không thể nghỉ. Anh không hiểu, đây là chạm dừng cuối cùng trước khi cái chết ập đến.
Sau đêm bị anh từ chối trong khách sạn, tôi rơi vào tuyệt vọng. Chỉ cần thấy tên anh trên điện thoại, tim tôi đã run rẩy. Tôi xin chuyển công tác, rời xa thành phố, cắt đứt mọi liên lạc, cố xóa anh khỏi cuộc đời mình. Nửa năm trôi qua trong cô đơn, tôi sống như cái xác không hồn. Cho đến khi Hàn Phong ghé thăm, vô tình nói, anh trai tớ sắp kết hôn, đầu tháng sau, cậu có về dự không? Chiếc tách cà phê rơi khỏi tay tôi, vỡ tan. Tôi cúi nhặt mảnh vỡ, vô ý va đầu gối vào bàn, rồi ngã khuỵu xuống, ôm chặt mình, nén tiếng nấc. Mọi thứ trở nên hỗn loạn. Hàn Phong hoảng hốt, Dĩ Gia, cậu sao vậy? Tôi không ổn. Trái tim tôi đã vỡ nát như chiếc tách kia. Trong căn phòng khách sạn, Hàn Dịch ôm chặt tôi, giọng run rẩy, em, đau lắm sao? Tôi khóc nấc, không thốt nên lời. Hàn Dịch, tôi gọi tên anh trong tiếng nấc, như đứa trẻ lạc lối tìm ánh sáng. Anh ở đây, luôn ở đây bên em, anh dịu dàng nói, lấy khăn giấy lau nước mắt cho tôi, hôn nhẹ lên trán. Lần sau nhé, Dĩ Gia, lần sau anh sẽ chuẩn bị chu đáo hơn. Lần sau? Là khi nào? Tôi nức nở. Ngày mai, anh đáp, giọng ấm áp như lời hứa thiêng liêng. Tan làm xong, em qua nhà anh. Anh học làm sườn sốt mận em thích, trò chơi điện tử em chưa xong, anh vẫn giữ nguyên. Thật sao? Tôi ngước nhìn anh, ánh mắt đẫm lệ nhưng le lói hy vọng. Thật, anh gật đầu, mắt dịu như hồ thu. Ngày mai em sẽ không đau nữa, anh hứa. Được, tôi gật đầu, cố tin vào lời anh, dù lòng đầy bất an. Nhưng đầu tôi đau quá, cơn đau như xé toạc óc, tiếng ù ù vang vọng, ngày càng dữ dội. Chiếc máy bay sắp rơi rồi sao? Hàn Dịch, tôi hoảng loạn siết chặt tay anh, giọng run rẩy, tôi sợ lắm, tôi không muốn chết, còn quá nhiều điều tôi chưa làm, chưa nói với anh. Chương 5, dưới cơn mưa đầu mùa. Gần sáng, bầu trời bất ngờ trút xuống cơn mưa đầu mùa. Tiếng mưa rơi lách tách trên mái hiên, không ồn ào nhưng dai dẳng, kéo dài không dứt. Quản lý hôn lễ gọi đến, giọng khéo léo nhưng lo lắng, nếu mưa không ngớt trước chiều, chúng tôi buộc phải hủy buổi lễ ngoài trời và chuyển vào trong nhà. Không sao, cứ sắp xếp đi, Hàn Dịch lạnh lùng đáp, tắt máy. Ngón tay anh nhấc ly rượu sóng sánh, viên đá lạnh va vào thành ly kêu leng keng, nhưng chẳng thể xoa dịu sự bồn chồn trong lòng. Từ nãy giờ, lồng ngực anh như bị tảng đá vô hình đè nặng, buộc anh phải hít sâu để giảm bớt áp lực. Anh day thái dương, cố xua tan cơn đau đầu âm ỉ. Động mạch thái dương giật liên hồi, như nhắc nhở về sự bất an không tên. Không chịu nổi nữa, anh đứng dậy, vơ chiếc áo khoác mỏng, sải bước ra ngoài. Tôi đi đón Dĩ Gia. Đầu dây bên kia, Hàn Phong im lặng vài giây, ngạc nhiên trước quyết định đột ngột. Giờ này á, mới sáng sớm mà anh chưa chợp mắt chút nào, lo quá thì chạy vài vòng cho khuây khỏa đi. Chạy, Hàn Dịch đã chạy 8 vòng quanh khu biệt thự, nhưng nỗi bất an chẳng vơi bớt. Quy trình hôn lễ cứ để em lo. Anh ra ngoài một lát. Cánh cửa gara mở ra, anh khởi động xe, lao vào màn mưa dày đặc. Trước mắt anh là màn mưa trắng xóa, như nuốt chửng mọi thứ vào bóng tối. Hàn Phong thở dài qua điện thoại, sớm bảo anh làm gì thì không chịu, đúng là đồ nhát gan. Lần hiếm hoi, Hàn Dịch không phản bác, chỉ khẽ gật đầu, tôi nhát gan, nên lần này tôi đi sớm hơn. Chiếc xe thể thao đen bóng lao nhanh trên đường vắng, hướng thẳng đến sân bay. Anh nghĩ ngồi chờ sẽ giúp tâm trạng bình ổn, nhưng càng ngồi, cảm giác bất an càng mãnh liệt, như sóng ngầm sẵn sàng nhấn chìm anh. Anh liên tục kiểm tra ứng dụng chuyến bay, tay run run. Chuyến bay đã cất cánh, chỉ vài tiếng nữa, anh sẽ gặp lại cô ấy, gặp lại Lâm Dĩ Gia. Không ngồi yên được, anh rút khăn giấy lau ghế phụ, như chuẩn bị cho một vị khách quý. Nhưng rồi anh khựng lại, có lẽ cô ấy không muốn ngồi cạnh anh, có lẽ cô ấy sẽ thấy gượng gạo. Anh chuyển sang lau ghế sau, tỉ mỉ đến từng khe nhỏ. Mùi nước hoa trong xe chợt nồng nặc, khiến anh khó chịu. Anh từng do dự chọn mùi này, nhưng giờ ngửi lại, nó không bằng mùi hương dịu nhẹ của Dĩ Gia. Quá mạnh mẽ, không hợp với sự thanh khiết của cô ấy. Vẫn còn thời gian, anh đạp ga, lao đến cửa hàng nước hoa xe hơi gần nhất, mua hết mọi loại còn lại, chất đầy băng ghế sau. Cô ấy bay đường dài, chắc sẽ mệt và chán ăn. Mơ ngâm chua ngọt là món cô thích từ bé, anh ghé cửa hàng tiện lợi mua một gói. Nhưng ăn nhiều không tốt, cần thêm đồ uống. Anh dừng xe trước cửa hàng trái cây, chọn từng quả táo đỏ, lê vàng, nho xanh mướt. Bên cạnh, ông chủ cửa hàng trò chuyện với hàng xóm, đứa con nhỏ nghịch ngợm đòi đồ chơi. Ông đưa điện thoại cho thằng bé dỗ dành. Tiếng nhạc ồn ào từ video ngắn vang lên, phá tan sự yên tĩnh. Chưa đầy 30 giây, thằng bé ré lên, mẹ ơi, máy bay rơi rồi. Hàn Dịch chỉ mua vé số một lần trong đời, cùng Lâm Dĩ Gia. Anh từng cười khẩy khi thấy cô chọn số, em thiếu tiền đâu mà mê mấy trò may rủi này. Cô mỉm cười bí ẩn, đây là máy kiểm tra vận may. Nếu chúng độc đắc, tôi sẽ làm một chuyện lớn. Chuyện gì? Anh tò mò, nhưng cô không nói. Tấm vé ấy không trúng. Giờ đây, tay anh run rẩy cầm điện thoại. Dòng tin tức nóng hổi hiện lên, số hiệu chuyến bay khớp hoàn toàn với ký ức. Định mệnh nghiệt ngã đã ập đến. Tôi tỉnh lại trong cơn đau đầu dữ dội.
Mí mắt nặng trĩu mở ra, tôi ngơ ngác nhìn trần nhà trắng toát, nhưng cơ thể tê liệt, không cử động nổi. Không phải tôi đã chết sao? Linh hồn lẽ ra phải tự do bay lượn, sao lại bị trói buộc thế này? Tôi cố vận sức, thầm ra lệnh, nào, Lâm Dĩ Gia, bay lên khỏi giường ngay. Nhưng cơ thể vẫn bất động. Tôi trừng mắt nhìn trần nhà, suy nghĩ vẩn vơ. Ma quỷ có dùng GPS định vị không nhỉ? Tôi mù đường từ bé, lỡ lạc lối, không kịp đến lễ đính hôn của Hàn Dịch, chẳng phải anh ấy đã động phòng với cô dâu rồi sao? Không được, dù thành ma, tôi nhìn Hàn Dịch mặc vest xám đậm tôi chọn, thắt cà vạt lụa hoa văn bạc tinh tế. Khoan đã, cái gì thế này? Trước mắt tôi, 4 bàn tay vụng về đang thắt cà vạt lỏng lẻo, cổ áo lệch lạc, chẳng chút nghiêm túc. Tôi nghiêng đầu, ngước lên, yết hầu của một người đàn ông chuyển động, giọng trầm ấm vang lên, tỉnh rồi à? Chưa kịp phản ứng, tôi bị đám đông vây kín. Những gương mặt quen thuộc chen chúc, bạn bè, đồng nghiệp, thậm chí cha mẹ tôi, những người luôn lạnh nhạt, cũng xuất hiện, mắt đầy lo lắng. Chẳng lẽ vòng đời trước khi chết chưa kết thúc? Tôi ngây ra, nước mắt cay xè lăn xuống má. Mọi người đều chết hết rồi sao? Đây là thế giới bên kia. Mẹ kiếp, cô ấy khóc rồi. Gọi bác sĩ nhanh lên. Một giọng hoảng hốt vang lên. Dĩ Gia, con nghe mẹ nói không? Mẹ tôi nghẹn ngào. Nếu nghe thấy, giơ tay lên đi. Một người bạn van nài. Tôi cố nâng tay, nhưng cơ thể cứng đờ. Ai đó khóc nức nở. Thôi xong, nó điếc rồi. Giữa tiếng ồn, giọng trầm ấm của Hàn Dịch vang lên. Đừng ồn nữa, ra ngoài hết đi. Anh cúi xuống, xoa nhẹ tóc tôi. Đừng vội, Dĩ Gia. Tạm thời không cử động được là do thiếu oxy quá lâu thôi. Sẽ ổn, anh hứa. Anh nói sẽ ổn, vậy tôi tin. Trong thế giới hỗn loạn này, anh là điểm tựa duy nhất của tôi. Chương 6, lời hứa bên giường bệnh. Bệnh viện ngập trong mùi thuốc sát trùng nồng nặc, tiếng máy móc đều đặn vang lên như nhịp đập của sự sống mong manh. Tôi nằm đó, cơ thể bất động, chỉ đôi mắt còn linh hoạt, dán chặt vào Hàn Dịch. Anh ngồi bên giường, đôi tay đan chặt vào nhau, ánh mắt trầm lắng nhưng không giấu nổi sự mệt mỏi. Em tỉnh lâu chưa? Anh khẽ hỏi, giọng nhỏ như sợ làm tôi giật mình. Tôi không đáp được, chỉ chớp mắt 2 lần, cách giao tiếp duy nhất tôi có thể làm lúc này. Anh hiểu ý, khóe môi cong lên một nụ cười nhạt, vậy là lâu rồi. Sao không gọi anh? Gọi thế nào được? Tôi chỉ biết nằm im, chờ anh tự nhận ra. Nhưng Hàn Dịch của bây giờ khác xưa nhiều quá. Anh không còn là chàng trai ngông nghênh thích trêu chọc tôi, mà dịu dàng hơn, kiên nhẫn hơn. Có lẽ nỗi sợ mất tôi đã thay đổi anh. Anh vươn tay, nhẹ nhàng vuốt tóc tôi, ngón tay khẽ run. Bác sĩ bảo em bị chấn thương sọ não nhẹ do thiếu oxy, cộng thêm cú va chạm khi máy bay hạ cánh khẩn cấp. Tạm thời liệt nửa người, nhưng sẽ hồi phục. Chỉ cần em kiên nhẫn, anh sẽ ở đây với em. Liệt nửa người. Tôi chớp mắt liên tục, lòng hoảng loạn. Hàn Dịch nắm tay tôi, siết nhẹ, đừng sợ. Anh nói được là làm được. Em quên anh từng kéo em qua kỳ thi vật lý lớp 11 sao? Lần này cũng thế thôi. Tôi muốn cười, nhưng cơ mặt không nghe lời. Kỳ thi vật lý ấy, anh ngồi cạnh tôi cả đêm, giải bài tập đến mức mắt đỏ hoe, chỉ để tôi không trượt môn. Anh luôn là người giữ lời, dù miệng lúc nào cũng càu nhàu. Hàn Phong đẩy cửa bước vào, tay cầm túi đồ ăn sáng. Anh, ăn chút gì đi. Đêm qua anh không ngủ, giờ lại ngồi đây, định làm siêu nhân à? Hàn Dịch liếc em trai, không đáp, chỉ quay sang tôi, em muốn ăn gì không? Cháo trắng hay súp gà? Anh bảo Hàn Phong đi mua. Tôi chớp mắt một lần, ý là không. Hàn Phong đặt túi đồ xuống, thở dài, cậu ấy vừa tỉnh, ăn sao nổi. Anh lo quá hóa ngốc rồi. Lo thì có gì sai. Hàn Dịch gắt nhẹ, nhưng ánh mắt vẫn dịu dàng khi nhìn tôi. Dĩ Gia, em cứ nghỉ ngơi, chuyện còn lại để anh lo. Hàn Phong ngồi xuống cạnh anh, giọng nhỏ lại, chuyến bay ấy may mắn thật, cơ trưởng kịp hạ cánh khẩn cấp xuống cánh đồng gần đó. Chỉ vài người bị thương nặng, không ai chết. Nhưng anh ơi, anh có thấy lạ không? Trước khi máy bay cất cánh, Dĩ Gia nhắn tin cho em, bảo là cậu ấy muốn gặp anh lần cuối. Hàn Dịch khựng lại, tay đang vuốt tóc tôi cứng đờ. Anh quay sang em trai, giọng trầm xuống, gặp lần cuối, ý gì? Hàn Phong lôi điện thoại ra, mở khung chat, đây, anh tự đọc đi. Anh cầm máy, ánh mắt lướt qua từng dòng chữ tôi gõ trong khoảnh khắc tuyệt vọng trên máy bay. Những lời oán trách, lời tỏ tình và cả sự hả hê giả tạo khi nghĩ mình sắp thoát khỏi anh. Đọc xong, tay anh run rẩy, điện thoại rơi xuống giường. Dĩ Gia, giọng anh nghẹn lại, như bị ai bóp chặt cổ họng. Sao em không nói sớm hơn? Tôi chớp mắt liên tục, nước mắt trào ra. Tôi muốn hét lên rằng tôi đã cố gắng, nhưng anh không nghe, không thấy. Tôi sợ anh từ chối, sợ trái tim mình vỡ nát thêm lần nữa. Hàn Dịch cúi xuống, áp trán vào tay tôi, giọng run rẩy, anh xin lỗi. Anh là thằng ngốc, không nhận ra em quan trọng với anh thế nào. Suốt mấy tháng em tránh mặt, anh tưởng em ghét anh thật. Anh không dám hỏi, chỉ biết tự dệt ra cái cớ rằng em cần không gian riêng. Anh ngẩng lên, đôi mắt đỏ hoe, nhưng giờ anh hiểu rồi. Dĩ Gia, anh không để em đi đâu nữa. Dù em có liệt cả đời, anh cũng ở bên em.
em tin anh không? Tôi chớp mắt 2 lần, tin. Anh mỉm cười, lau nước mắt cho tôi, vậy thì tốt. Từ giờ, em là của anh là của em. Không trốn tránh, không hiểu lầm nữa. Hàn Phong đứng dậy, lặng lẽ rời phòng, để lại không gian cho hai chúng tôi. Cánh cửa khép lại, tiếng mưa bên ngoài vẫn đều đều, như bản nhạc nền cho lời hứa vừa được thốt lên. Hàn Dịch nắm tay tôi chặt hơn, thì thầm, ngày mai anh sẽ mang sườn sốt mận đến. Em phải ăn đấy, không được từ chối. Tôi chớp mắt một lần, được. Anh bật cười, nụ cười ấm áp như ánh nắng xuyên qua cơn mưa, ngoan lắm. Nghỉ đi, anh ở đây canh cho em. Thời gian trôi chậm rãi trong phòng bệnh, tôi dần lấy lại cảm giác ở tay, dù chỉ là những cái co giật nhẹ. Mỗi ngày, Hàn Dịch đều đến, mang theo đồ ăn, kể chuyện cười, đôi khi ngủ gật trên ghế vì mệt. Anh không nhắc đến lễ đính hôn nữa, như thể nó chưa từng tồn tại. Một chiều mưa, anh ngồi bên giường, lặng lẽ thắt lại cà vạt cho tôi, chiếc cà vạt anh từng dùng để dạy tôi trong khách sạn. Em nhớ không? Anh hỏi, giọng trầm ấm. Tôi gật đầu nhẹ, lần đầu tiên sau nhiều ngày cử động được cổ. Anh ngỡ ngàng, rồi bật cười, cố lên, dí ra. Sắp rồi, em sẽ khỏe lại thôi. Đêm đó, tôi mơ về chuyến bay định mệnh, nhưng lần này, nó không rơi. Tôi ngồi cạnh Hàn Dịch, tay trong tay, nhìn qua cửa sổ máy bay. Bên ngoài là bầu trời xanh thẳm, không một gợn mây. Chương 7, ánh đèn lại sáng. Mấy tuần trôi qua, tôi dần lấy lại cảm giác ở chân. Những bước đi đầu tiên run rẩy, vụng về như đứa trẻ tập đi, nhưng mỗi lần ngã, Hàn Dịch đều ở đó, đỡ tôi dậy với nụ cười kiên nhẫn, chậm thôi, dí ra. Anh không vội, em cũng đừng vội. Phòng bệnh không còn là nơi giam cầm tôi nữa. Tôi bắt đầu tập đi quanh hành lang, tay bám vào thanh vịn, Hàn Dịch kè kè bên cạnh, sẵn sàng đỡ nếu tôi trượt chân. Có hôm, anh mang đôi giày thể thao cũ của tôi đến, tỉ mỉ buộc dây, rồi cười, đi được vài bước là anh thưởng sườn sốt mận. Hấp dẫn không? Tôi gật đầu, cố bước thêm một bước nữa, dù mồ hôi lăn dài trên trán. Anh giữ lời, ngày hôm sau mang đến một hộp cơm nóng hổi, mùi thơm ngậy khiến tôi không kìm được mà ăn hết sạch. Ngon hơn hồi anh mới tập làm, tôi khen, giọng còn khản nhưng đã rõ hơn. Hàn Dịch nhướng mày, đắc ý, tất nhiên, anh luyện cả tháng để em gật gù thế này đấy. Những ngày ấy, bệnh viện trở thành nơi lưu giữ những khoảnh khắc giản dị nhưng ấm áp của chúng tôi. Anh kể chuyện công ty, tôi góp vài câu vụng về, dần dần, khoảng cách từng chia cắt chúng tôi tan biến như chưa từng tồn tại. Một buổi chiều, Hàn Phong ghé thăm, mang theo máy chơi game cầm tay. Tớ tìm thấy cái này trong kho nhà, hồi xưa cậu với anh tớ chơi suốt, giờ chơi lại không? Tôi nhìn chiếc máy cũ kỹ, ký ức ùa về. Mùa hè năm lớp 11, tôi và Hàn Dịch từng cãi nhau tóe lửa vì ai được chơi trước. Cuối cùng, anh nhường tôi, nhưng ngồi bên cạnh chỉ đạo đến mức tôi phát cáu, ném máy xuống sàn. Anh không giận, chỉ nhặt lên, lẩm bẩm, mọt sách mà nóng tính ghê. Giờ đây, tôi cầm máy, ngón tay vụng về bấm nút. Hàn Dịch ngồi cạnh, không chỉ đạo nữa, chỉ lặng lẽ nhìn tôi chơi. Khi tôi vượt qua màn anh từng thua, anh bật cười, giỏi hơn anh rồi đấy. Hàn Phong chen vào, hai người đúng là ngọt ngào đến phát ngán. Tớ đi mua nước đây, để hai anh chị tự nhiên. Cậu nháy mắt, rồi biến mất sau cánh cửa. Không gian yên tĩnh trở lại, chỉ còn tiếng nhạc game rộn ràng. Tôi quay sang Hàn Dịch, hỏi nhỏ, anh không tổ chức lễ đính hôn nữa sao? Anh khựng lại, ánh mắt thoáng dao động, rồi anh thở dài, đặt tay lên vai tôi, không có lễ đính hôn nào cả, dĩ ra, chỉ là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm? Tôi ngạc nhiên, giọng lạc đi. Hàn Dịch gật đầu, giọng trầm xuống, hôm ấy, công ty anh hợp tác với một đối tác lớn, họ tổ chức tiệc mừng ở biệt thự nhà anh. Hàn Phong thấy mấy tấm thiệp mời, tưởng anh chuẩn bị đính hôn, nên nói bừa với em. Anh định giải thích, nhưng em chuyển công tác mất, anh không kịp nói. Tôi sững sờ, trái tim như ngừng đập. Hóa ra không có cô dâu nào, không có lễ cưới nào cả. Chỉ vì một tin đồn, tôi tự đẩy mình vào đau khổ, lên chuyến bay định mệnh ấy để chạy trốn. Hàn Dịch, tôi nghẹn ngào, nước mắt trào ra. Sao anh không nói sớm? Anh sợ em không tin, anh đáp, cúi đầu. Em tránh anh suốt mấy tháng, anh nghĩ em đã hết tình cảm. Anh không dám làm phiền, chỉ biết chờ. Nhưng khi nghe tin máy bay rơi, anh mới nhận ra mình không thể mất em. Tôi nắm tay anh, siết chặt, đồ ngốc. Nếu anh nói, tôi đã không đi đâu cả. Hàn Dịch bật cười, lau nước mắt cho tôi. Vậy từ giờ, anh sẽ nói hết, không giấu em cái gì nữa. Ngày xuất viện, trời quang đãng, nắng vàng rực rỡ trải dài trên con đường trước bệnh viện. Tôi ngồi trên xe lăn, Hàn Dịch đẩy từ phía sau, giọng hào hứng, về nhà thôi. Anh sửa lại phòng em rồi, rộng hơn, tiện cho em tập đi. Tôi quay lại, cười nhẹ, cảm ơn anh. Đừng cảm ơn, anh đáp, cúi xuống thì thầm bên tai tôi. Anh làm vì muốn em ở gần anh mãi mãi. Chiếc xe lăn lăn bánh, đưa tôi về căn nhà thân thuộc. Khi bước qua cánh cổng, tôi ngửi thấy mùi gỗ mới và hương hoa nhài thoảng trong gió. Hàn Dịch đỡ tôi đứng dậy, tay trong tay, chúng tôi bước vào nhà. Ánh đèn trong phòng khách bật sáng, ấm áp như những ngày xưa cũ. Nhà mình đây, anh nói, giọng dịu dàng.
Nhà mình, tôi đáp, tựa đầu vào vai anh. Đêm đó, tôi mơ về chuyến bay lần nữa. Nhưng lần này, máy bay không rơi, không hạ cánh khẩn cấp. Nó bay qua những đám mây trắng, chở tôi và Hàn Dịch đến một nơi xa, nơi chỉ có hạnh phúc và tiếng cười. Chương 8, dưới bầu trời không còn mây. Một năm sau, tôi đứng trước cổng sân bay, đôi chân không còn run rẩy như ngày rời khỏi bệnh viện. Hàn Dịch kéo vali bên cạnh, ánh mắt anh lấp lánh niềm vui xen chút lo lắng. Chắc không, Dĩ Gia. Nếu em chưa sẵn sàng, mình đổi kế hoạch, đi tàu cũng được. Tôi lắc đầu, mỉm cười, không sao, em muốn thử. Có anh ở đây, em không sợ. Hôm nay là chuyến bay đầu tiên của tôi kể từ tai nạn định mệnh. Không phải công việc, không phải chạy trốn, mà là một chuyến đi chơi, chỉ có tôi và Hàn Dịch. Anh đã lên kế hoạch cả tháng, chọn một hòn đảo nhỏ ngoài khơi, nơi có biển xanh và những con đường rợp bóng rửa. Để em quên hẳn cái cảm giác rơi tự do ấy, anh nói, giọng chắc nịch. Chúng tôi bước qua cửa kiểm tra, tay trong tay. Hàn Dịch liên tục hỏi han, từ việc tôi có khát nước không đến chuyện áo khoác có đủ ấm chưa. Tôi bật cười, anh lo quá đấy, em khỏe rồi mà. Lo cho em là việc cả đời, anh đáp, nhéo nhẹ mũi tôi. Đừng có mà chê. Máy bay cất cánh êm du, không một tiếng động lạ. Tôi tựa đầu vào vai anh, nhìn qua cửa sổ. Những đám mây trắng trôi lững thững, bầu trời xanh thẳm như một lời hứa yên bình. Nhưng giữa không trung, máy bay bất ngờ rung lắc. Tiếng thông báo từ loa vang lên, quý khách giữ bình tĩnh, chúng ta đang gặp nhiễu loạn không khí nhẹ. Chỉ là nhẹ, nhưng ký ức cũ ùa về như cơn lũ. Tiếng động cơ gầm rú, tiếng hét thất thanh, cảm giác rơi tự do, tất cả sống lại trong đầu tôi. Tôi nắm chặt tay Hàn Dịch, hơi thở dồn dập, mồ hôi túa ra. Hàn Dịch, em. Anh quay sang, lập tức nhận ra sự hoảng loạn trong mắt tôi. Dĩ Gia, nhìn anh này, anh nói, giọng trầm nhưng kiên định. Anh nắm tay tôi chặt hơn, đặt lên ngực mình, cảm nhận nhịp tim anh đi. Anh ở đây, không đi đâu cả. Tôi cố hít sâu, nhưng cơ thể vẫn run rẩy. Hàn Dịch không do dự, tháo dây an toàn, quỳ xuống trước mặt tôi bất chấp ánh mắt ngỡ ngàng của hành khách xung quanh. Anh nâng mặt tôi lên, nhìn thẳng vào mắt, Lâm Dĩ Gia, em nghe anh nói. Chuyến bay ấy không cướp được em khỏi anh, thì lần này cũng thế. Anh không để em sợ hãi một mình nữa. Nước mắt tôi trào ra, không phải vì sợ, mà vì sự ấm áp từ anh. Máy bay dần ổn định, nhưng anh vẫn không đứng dậy. Anh lục túi áo, lôi ra một chiếc hộp nhỏ màu xanh nhung, mở ra trước mặt tôi. Bên trong là một chiếc nhẫn bạc tinh xảo, viên đá lấp lánh dưới ánh đèn cabin. Hàn Dịch, anh, tôi nghẹn ngào, không tin vào mắt mình. Lâm Dĩ Gia, anh hít sâu, giọng run run nhưng đầy quyết tâm, anh không hứa sẽ cho em cả thế giới, vì anh chẳng có cả thế giới đâu mà cho. Nhưng anh hứa sẽ dành cả thế giới của anh, thời gian, sức lực, tình yêu, để bảo vệ em, yêu thương em, đến khi nào em chán anh thì thôi, làm vợ anh nhé. Cabin bỗng im phăng phắc, rồi tiếng vỗ tay rộn ràng vang lên từ hành khách. Một cô bé ngồi phía sau reo lên, chú ơi, cô ấy gật đầu đi chứ. Tôi bật cười trong nước mắt, gật đầu thật mạnh, em đồng ý. Hàn Dịch đeo nhẫn vào tay tôi, rồi kéo tôi vào lòng, hôn lên trán tôi giữa tiếng hò reo của mọi người. Cảm ơn em, Dĩ Gia, anh thì thầm. Cảm ơn vì đã cho anh cơ hội sửa sai. Máy bay hạ cánh an toàn dưới ánh hoàng hôn rực rỡ. Chúng tôi bước xuống, tay đan tay, chiếc nhẫn lấp lánh trên ngón áp út của tôi như một lời nhắc nhở, từ nay, chúng tôi không còn phải sợ hãi điều gì nữa. Đêm đó, trên bãi biển của hòn đảo nhỏ, tôi tựa vào vai Hàn Dịch, ngắm những vì sao lấp lánh. Anh vuốt tóc tôi, hỏi nhỏ, em còn nhớ tin nhắn cuối cùng trên máy bay không? Nhớ, tôi đáp, khẽ cười. Em bảo anh bị úng não, không thấy em thích anh đến mức nào. Hàn Dịch bật cười lớn, anh đúng là úng não thật. Nhưng giờ thì không còn nghi ngờ gì nữa. Anh yêu em, Lâm Dĩ Gia. Anh yêu em từ bao giờ? Tôi tò mò, ngước lên nhìn anh. Anh ngẫm nghĩ, rồi đáp, chắc là từ cái lần em ném máy chơi game xuống sàn, rồi ngồi thu lu xin lỗi anh cả buổi. Nhìn em vừa đáng ghét vừa đáng yêu, anh biết mình xong đời rồi. Tôi đấm nhẹ vào ngực anh, đồ ngốc. Ngốc nhưng được em yêu, đáng lắm, anh đáp, kéo tôi vào một nụ hôn dài dưới ánh trăng. Toàn Văn Hoàn. Vậy là chuyến bay định mệnh đã khép lại, nhưng dư âm của tình yêu giữa Lâm Dĩ Gia và Hàn Dịch chắc chắn còn đọng lại trong trái tim các bạn. Các bạn nghĩ sao về cái kết này? Hãy để lại cảm nhận ở phần bình luận nhé, mình rất muốn đọc. Đừng quên nhấn thích nếu bạn yêu câu chuyện này và đăng ký kênh Gina kể chuyện để đón xem những câu chuyện ngôn tình ngọt ngào khác. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.